Xin chào các bạn, chúc mừng năm mới等待等老. Mỗi khi Tết đến đều sẽ nhìn thấy câu đối Tết ở khắp nơi. Có lẽ các bạn không biết, đối với những người Hoa hải ngoại, khi nhìn thấy câu đối Tết Việt Nam sẽ cảm thấy kỳ lạ, tại vì họ không ngờ hóa ra câu đối Tết có thể viết ra bằng chữ Latin. Theo quan sát của mình, hình như chỉ có Việt Nam có thể hoàn toàn bỏ qua chữ Hán khi viết câu đối Tết. Ví dụ Nhật Bản và Hàn Quốc, tuy họ có hệ chữ viết của bản thân mình, nhưng khi họ viết câu đối Tết, họ cũng sẽ viết ra bằng chữ Hán. Có lẽ các bạn cũng không biết một điều là bây giờ trong cộng đồng người Hoa có một ý kiến cho rằng sự lạc hậu của văn hóa Trung Quốc là vì sử dụng chữ Hán. Vấn đề không chỉ là khó học, cũng bao gồm nếu dùng chữ Hán thì rất khó có thể phiên dịch ngoại ngữ. Chủ yếu là vì khi sử dụng chữ Hán phiên dịch ngoại ngữ, người ta thiên về sử dụng những chữ là có ý nghĩa tương tự để phiên dịch mà không trực tiếp phiên âm, cho nên có làm người ta liên tưởng sai lệch. Và mình cũng đã giải thích điều đó trong video hồi trước rồi. Ví dụ bánh mì trong tiếng Trung theo phiên dịch chữ Hán là Việt thức Pháp bao, ý là bánh bao nước Pháp kiểu Việt Nam, không thể trực tiếp phiên âm như bánh mì trong tiếng Anh, không tiện lắm. Cho nên văn hóa Trung Hoa rất khó có thể hấp thu văn hóa ngoại lai. Sau khi người Trung Quốc dùng chữ Hán để phiên dịch những khái niệm trong văn hóa nước ngoài rồi, thông thật đều sẽ nghĩ theo ý nghĩa vốn có trong văn hóa Trung Quốc mà không thể hiểu theo ý nghĩa vốn có trong văn hóa vốn có. Và người Trung Quốc luôn nghĩ rằng đó là một chuyện tốt lành, tại vì có thể Trung Quốc hóa văn hóa nước ngoài. Theo mình, tại vì mình có kinh nghiệm nghiên cứu lịch sử hấp thu văn hóa ngoại lai của Trung Quốc, đặc biệt là triết học chính trị hiện đại, và mình đã phát hiện thật ra Trung Quốc hóa ý là không có học được những ý nghĩa tinh vi của văn hóa nước ngoài, có mất đi nhiều trí thức phong phú. Cho nên đối với mình là đồng ý rằng chữ Hán có tác dụng là ngăn cản cuộc hấp thu văn hóa ngoại lai của Trung Quốc, cuộc phong phú văn hóa của Trung Quốc. Có lẽ các bạn cũng không biết một điều là những người đồng ý kiến này như mình, đa số là người Đài Loan. Họ thấy văn hóa Trung Quốc là một văn hóa thực dân Đài Loan, vì sử dụng chữ Hán, người Đài Loan dần dần mất đi tiếng mẹ đẻ của mình, tức là tiếng Đài Loan. Thật ra tiếng Đài Loan tức là tiếng Mông Nam, ý là tiếng Phúc Kiến miền Nam. Tại vì tổ tiên của đa số người Đài Loan là di dân từ miền Nam Phúc Kiến. Nhưng mà nếu các bạn nói với người Đài Loan rằng tiếng Đài Loan tức là tiếng Phúc Kiến miền Nam, làm sao mà có tiếng Đài Loan? Tuy nhiên, bạn sẽ mất đi cơ hội làm bạn với người Đài Loan. Có nhiều sự phân biệt là vì yếu tố chính trị, sự thật là như thế nào thì không quan trọng lắm. Dù sao, đối với một số người Đài Loan, họ hy vọng có thể hoàn toàn thoát ra sự ảnh hưởng của văn hóa Trung Quốc. Hy vọng trong tương lai người Đài Loan không học chữ Hán nữa và dùng chữ Latin biểu đạt tiếng Đài Loan phục hơn tiếng mẹ đẻ của người Đài Loan. Đối với những người Đài Loan, khi họ nhìn thấy câu đối Tết của Việt Nam, tất nhiên là rất ngưỡng mộ, có tăng thêm niềm tin vào cuộc sử dụng chữ Latin. Các bạn thấy đó là câu đối Tết tiếng Đài Loan, Đài Loan ni kiêu hỷ, ý là chúc mừng năm mới Đài Loan. Cũng có cái này, bình an bớ đại chỉ, ý là bình an và không có chuyện lớn xảy ra. Mấy các bạn thấy video này, đó là hiện trường là người Đài Loan quảng bá văn hóa sử dụng chữ Latin để biểu đạt tiếng Đài Loan. Tổ chức quảng bá này là Trung tâm tiếng Đài Loan của trường Đại học Thành Công ở Đài Loan. Các bạn thấy ông này không chỉ là một thầy giáo nghiên cứu tiếng Đài Loan, cũng là một người nghiên cứu tiếng Việt. Tại vì ông ấy muốn tìm hiểu tình hình sử dụng chữ Latin trong Việt Nam để tìm ra một công trình phổ biến hóa sử dụng chữ Latin để viết ra tiếng Đài Loan. Ông ấy có tên là Tần Vi Văn, có phiên dịch mấy cuốn sách của Việt Nam ở Đài Loan. Ví dụ cuốn sách này, một số vấn đề văn học Việt Nam hiện đại, tác giả là Nguyễn Đăng Tiệp, tiếng Trung trực tiếp phiên dịch thành văn học hiện đại Việt Nam. Tiêu đề tiếng Việt vốn có là Thiên Tống Hân. Mấy các bạn thấy người Đài Loan viết tiếng Đài Loan đẹp không? Màu xanh là tượng trưng sự độc lập của Đài Loan, ý thức bản xứ của Đài Loan. Dù sao, tất nhiên những người chủ trương không dùng chữ Hán là người thiểu số, rất thiểu số. Bây giờ yêu cầu người Đài Loan bỏ qua chữ Hán là một chuyện rất khó có thể làm được. Nếu là vào ngày xưa có 90% dân số đều là mù chữ thì có thể rất dễ bỏ qua, tại vì chỉ có ảnh hưởng đến 10% dân số thôi, tức là những người có thể sử dụng chữ Hán. Bây giờ 100% người dân đã làm quen sử dụng chữ Hán rồi, yêu cầu công giáo của họ không học chữ Hán nữa là một chuyện rất khó có thể làm được. Ok, nhìn lại chữ quốc ngữ của Việt Nam. Theo ý kiến cá nhân của mình, đó là một tiềm năng lớn nhất của văn hóa Việt Nam. Tại vì chữ quốc ngữ là một công cụ rất tiện lợi để phiên dịch ngôn ngữ ngoại lai, hấp thu văn hóa ngoại lai, học tập những tư tưởng và khái niệm tinh vi của văn hóa ngoại lai. Tất nhiên tiếng Việt của mình không giỏi lắm, nghe giọng nói mình thì có thể biết rồi. Mình không biết tiềm năng này có thể khai thác như thế nào trong tiếng Việt. Theo cái mà mình có thể quan sát được, dù sao bây giờ trong tiếng Việt vẫn có sử dụng nhiều chữ Hán Việt để phiên dịch khái niệm ngoại lai. Ví dụ Cộng hòa, khoa học, kinh tế, triết học, dân chủ, tự do, xã hội, phản động, vân vân, nhiều lắm. Mình không chắc trong tiếng Việt là như thế nào, nhưng trong tiếng Trung có một số có phiên dịch chuẩn xác, có một số là không có. Ví dụ Cộng hòa, chính trị,
dân chủ xã hội và nhân văn không có phiên dịch chuẩn xác Republic, Politics, Democracy, Society và Humanities, và luôn luôn có tình huống là có kiểu lúng túng với ý nghĩa chứa hẳn vốn có hay là ý nghĩa chứa hẳn truyền thống trong tiếng Trung. Ví dụ Cộng hòa Republic trong tiếng Trung truyền thống Cộng hòa là chỉ thời kỳ nhất định. Trong nhà Chu có một nhà vua gọi là Chu Lệ Vân, Wikipedia tiếng Việt có ghi录tức là Chu Lệ Vân có hành vi bảo chúa, cho nên người dân trong thành phố phát động暴động. Chu Lệ Vân sợ hãi chạy ra khỏi kinh thành, vì thiên tử chạy trốn. Hai đại thần là Chu Định Công và Chu Mục Công cùng nhau quản lý triều chính suốt 14 năm, gọi là Chu Triều Cộng hòa. Vì nhà vua chạy trốn, cho nên hai đại thần cùng nhau quản lý quốc gia, thời kỳ này gọi là Cộng hòa. Bây giờ trong tiếng Trung, Cộng hòa chỉ có ý là chỉ quốc gia mà không có quân chủ. Nhưng đối với những người có học tập triết học chính trị thì sẽ biết là tờ ngữ Cộng hòa là ban nguồn từ tờ ngữ Politia trong tiếng Hy Lạp cổ đại. Sau đó tiếng La Mã cổ đại, tức là tiếng Latin phiên dịch Politia thành Respublica. Sau đó đến thời đại phục hưng vào thế kỷ 15 được viết thành Republic. Và trong thời đại phục hưng, Republic không chỉ có ý là chỉ quốc gia mà không có quân chủ. Những quốc gia có quân chủ cũng được gọi là Republic. Ý nghĩa chân chính của Republic là chỉ một quốc gia có một thể chế hỗn hợp, có kết hợp các yếu tố của chế độ dân chủ, chế độ quý tộc và chế độ quân chủ. Và trong thể chế này, quyền lực chính trị không có bị夺quyền bởi bất cứ thế lực nào. Trong thể chế dân chủ, ai được đại đa số người dân bầu cử thì ai đấy có thể tổ chức chính phủ, cho nên thế lực đa số người có thể夺quyền lực chính trị. Trong thể chế quý tộc có thể夺quyền lực chính trị. Trong thể chế quân chủ có thể夺quyền lực chính trị. Và trong thể chế Cộng hòa sẽ kết hợp các yếu tố của thể chế dân chủ, thể chế quý tộc và thể chế quân chủ. Ví dụ có một nhà vua thể hiện thể chế quân chủ, nhưng người dân có thể bầu cử một số quan lại đó có thể thể hiện thể chế dân chủ, và có một hội nghị là do quý tộc tổ chức thể hiện thể chế quý tộc. Ví dụ như vậy thì ba thế lực kiểm tra với nhau và cân bằng với nhau, không có ai夺quyền lực chính trị là mở cửa cho mỗi người, là một sự việc công cộng. Republic ý nghĩa chân chính của Republic là như vậy, và trong tiếng Trung được phiên dịch thành Cộng hòa đã mất đi ý nghĩa chân chính và ý nghĩa tinh vi, nhiều nhất chỉ là khiến người ta liên tưởng đến cùng nhau hòa bình. Trong tiếng Trung, chữ cùng là liên quan đến hành vi cùng nhau, chữ hòa là liên quan đến tình hình hòa bình, đó không phải là ý nghĩa chân chính của Republic. Nói chung, tại vì tiếng Trung chỉ có thể dùng chữ Hán phiên dịch ngoại ngữ, không thể trực tiếp phiên âm Republic, đó là một hạn chế. Không chỉ là vậy, vì sử dụng chữ Hán, tiếng Trung cũng có một tính bảo thủ, tức là có một số từ ngữ khi cổ xưa người ta sử dụng những từ ngữ người cổ xưa hiểu biết ý nghĩa tinh vi của chúng. Còn khi bây giờ người ta sử dụng những từ ngữ, tại vì thời đại đã thay đổi rồi, ngữ cảnh cũng thay đổi rồi, thì người hiện đại đã không biết ý nghĩa tinh vi của chúng rồi. Ví dụ nhân, nghĩa, lễ, trí, ý nghĩa tinh vi của bốn chữ này là ban nguồn từ tác phẩm của Minh Tử. Trong thời đại Minh Tử, người ta hiểu biết ngữ cảnh của chúng, cho nên cũng hiểu biết ý nghĩa tinh vi của chúng. Nhưng mà trong hiện đại, trải qua 2.000 năm rồi, ngữ cảnh đã thay đổi rồi. Nếu vẫn chỉ trực tiếp đọc bài văn của Minh Tử mà không có giải thích bằng ngữ cảnh hiện đại thì sẽ không thể tìm hiểu ý nghĩa tinh vi của chúng. Nói đơn giản là phải trải qua một quá trình phiên dịch, tức là từ ngôn ngữ cổ đại phiên dịch thành ngôn ngữ hiện đại, làm vậy mới có thể kế thừa di sản của văn hóa cổ đại. Nhưng mà trong tiếng Trung, điều đó là rất khó có thể làm được, tại vì người ta nghĩ rằng khi cổ xưa người ta sử dụng chữ Hán, còn bây giờ người ta cũng là sử dụng chữ Hán, tại sao phải phiên dịch? Kết quả là, theo quan sát của mình, có nhiều người Hoa khi họ sử dụng nhiều từ ngữ bắt nguồn từ cổ đại, ví dụ nhân, nghĩa, lễ, trí, họ nghĩ rằng họ biết ý nghĩa của chúng, nhưng thực ra họ không biết, tại vì họ không có nghiên cứu triết học Trung Quốc như mình, họ không biết ngữ cảnh cổ đại. Và đó cũng được nhìn thấy một tiềm năng của chữ quốc ngữ của Việt Nam, tại vì nếu muốn học tập cổ văn chữ Hán chắc chắn phải trải qua một quá trình phiên dịch đối với người Việt Nam, cho nên có cơ hội thể hiện ngữ cảnh vốn có bằng ngôn ngữ hiện đại, tiếp cận hơn tư duy người ta của bây giờ. Và mình sẽ nói sâu hơn trong video hội viên, hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Chúc mừng năm mới, cảm ơn.